kéo lại tiếp để giải cứu máy lên. Có rất nhiều người đến coi máy bị lúng này mọi người. Gì nó lên cắt lâu chưa mà sao chưa gọi ta? Vụ đó, nãy các vụ nó gọi đặng rồi đó. Tao ra lắm anh có hùng lắm mà. Của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.